mồm trước sức mạnh khủng khiếp của máy cắt tia nước. Không ngờ nó mạnh thế luôn á. Dành cho ông nào chưa biết thì máy cắt tia nước là một công nghệ gia công cắt vật liệu bằng cách sử dụng một tia nước có áp suất cực cao đấy. Và sự thật thì nó có thể tạo ra áp suất lên tới 100.000 psi cơ mà. Tia nước này được phun ra từ một vòi phun nhỏ, tạo ra một dòng nước có tốc độ lên tới 760 m/giây. Cái quả máy cắt tia này siêu mạnh vì nó có thể cắt được nhiều loại vật liệu bao gồm kim loại, bê tông, đá, gỗ, nhựa, cái gì nó cũng cắt được luôn. Không tin vào sức mạnh của máy cắt tia nước nên đầu tiên họ đã thử nghiệm với một ổ khóa dày, và nhìn thì các ông có thể thấy máy cắt tia nước dễ dàng cắt ổ khóa nhẵn mịn luôn. Ứng cử viên tiếp theo là một chiếc điện thoại Nokia được mệnh danh siêu bền thì cũng không thoát khỏi sức mạnh của máy cắt tia nước này các ông ạ. Sau đó họ còn thử nghiệm với một khối đá siêu dày như này, và chỉ vài đường múa cơ bản thôi là phiến đá đã được cắt ra hình dạng mong muốn rồi đấy. Tiếp theo họ lại thử nghiệm trên quả cầu sắt nặng 30 kg nhưng cũng quá dễ dàng với máy cắt tia nước này. Dường như không gì là nó không thể cắt đôi được các ông ạ. Công nhận là ra gì đấy.